Mệt lắm anh, định đi ngủ rồi đó. Trời phá chát mà. Cái mình
พิษไอ้แม่งไอ้กูชอบกินนี
Xấu rồi, xấu rồi. Mình lấy hết cháp, mình đặt bản đồ rồi, mình đâu còn cái gì để đặt đâu, mình đặt đại luôn. Sướng chưa? Thấy anh em ơi. Cái nhỏ kia đâu rồi phải. Rồi bắt nhỏ kia đi rồi mới được. Ừ.
nhỏ này. Buồn mà lòng nhớ thương lắm em, mà phải có bỏ đi hết đời. Anh em coi lại khúc cuối này đi, hài lắm. Rồi chơi rồi nó liếu đỡ được. Quan trọng là cái đầu của anh em à. Đó, hai điểm nghe anh luôn, chơi chí lại chuyện đặt đặt cháp chết luôn đó luôn. Mặc dù nó phá cái đường hô hấp mình rất sớm luôn, nhưng mà trận này mình thắng một cách gọi là tại vì nó ngu người quá, mình đặt cháp ở chỗ cái hầm hết đường đi luôn, không có đường ra luôn, tội nghiệp. Đỉnh ganh mọc luôn rồi.